Lạy Chúa Giêsu, con sung sướng vì Chúa đón nhận con trọn vẹn, bởi Chúa yêu mến con vô cùng, như thể Chúa chỉ có một mình con. Chúa yêu mến con như một lời mời gọi, xin cho con biết mau mắn trả lời, đừng để con mãi lo trả lời hộ người khác, nhưng cho con biết chuyên tâm đáp lại điều Chúa đang đòi hỏi con trong giây phút hiện tại. Xin cho con biết dứt khoát ngay với cám dỗ khi nó vừa manh nha, biết quyết liệt tẩy trừ mọi tội lỗi và tật xấu, biết nhận ra mọi bất ngờ trong đời sống đều là quà tặng, và mọi người con gặp đều là sứ giả của ý Cha. Xin cho con biết vui vẻ đón nhận mọi người, tôn trọng tự do và thực tế của họ, biết lo lắng cho họ như thân nhân, hiến dâng với cả tấm lòng cho đến phút chót, phản ứng chân thật, khoan thai, khiêm nhượng, nhân từ và quảng đại. Để đừng phá hỏng công việc của Chúa, xin cho con sáng suốt và can đảm trong mọi trường hợp, biết quyết định đúng khả năng và quyền hạn, biết cân nhắc và tiên liệu như một người lãnh đạo, biết đáp ứng đúng lúc, biết trật tự ưu tiên, biết làm việc nghiêm chỉnh đến nơi đến chốn, và có được một tâm hồn trẻ thơ, tín nhiệm vào Chúa, nhớ rằng chính Chúa sẽ lượm dùm những gì con vui lòng bỏ lại, và trong tay Chúa nó sẽ đẹp hơn nhiều. Ôi anh và Chúa vô cùng yêu dấu, Giêsu của con khờ khạo, vụng về và bất lực, xin lôi con đến với Chúa, xin kéo con dừng lại một chút, để con kịp nhận ra, ở đây và lúc này, Chúa đang chờ đợi con dâng hiến thế nào, trong tâm tình, nơi sự lắng nghe, trên khuôn mặt, trong lời nói và hành động. Người khác sẽ nghĩ gì về con không quan trọng, điều quan trọng là con hãy yêu mến Chúa và mọi người. Chúa ơi, xin cho con đừng khao khát thành công, chỉ khao khát thuộc trọn về Chúa, để một khi con được Chúa chiếm hữu, mọi việc con làm đều thành đạt như ý Chúa muốn. Xin hãy làm chống mình con ra, và hãy dùng Thánh Thần Chúa mà toàn quyền hành động nơi con, cho con được cùng với mọi sự hướng về tình yêu và vinh quang của Cha nhân ái. Amen. Nơi đồi vắng ngồi nghĩ suy, tình Chúa thương ta như biển quá bao la, nhưng trời rất cao xa. Ngày hôm nào phản nghịch với Ngài, Ngài lại không giết đi, mà lại sai con của Ngài cứu chuộc ta. Trước mặt Chúa con là chi mà Chúa đã thương con là ai mà Chúa đã yêu con. Tạ ơn Thiên Chúa Ba Ngôi, Chúa Cha tạo sinh muôn loài. Tạ ơn Thiên Chúa Ngôi Con, cứu chuộc trần gian tội lỗi. Tạ ơn Thiên Chúa Ngôi Ba, Thánh Hoa tái sinh con người, tấm lòng con kính dâng lên, muôn vàn cảm mến thành tâm. Nơi đồng vắng Ngài Giáng sinh, dựa máng chim ăn, chỉ vì quá yêu con nên Ngài xuống dương gian.
rồi hôm nào thập hình vác nặng, trần chuồng thân chết treo, chuộc tội thánh cho nhân loại vương buồn nhớ. Trước mặt Chúa con là chi mà Chúa đã thương con? Con là ai mà Chúa đã yêu con? Tạ ơn Thiên Chúa Ba Ngôi, Chúa Cha tăng sinh muôn loài. Tạ ơn Thiên Chúa Ngôi Con, cứu chuộc trần gian tội lỗi. Tạ ơn Thiên Chúa Ngôi Ba, kính dâng lên muôn vàn cảm mến thành tâm. Trần thế Ngài đã sai thần khí Ngôi Ba, thương người đến dương gian cho người trí khôn ngoan. Ngài cho ta thật nhiều sức mạnh và nguồn ơn uy an, để rồi ta gieo tin mừng khắp trần gian. Trước mặt Chúa con là chi mà Chúa đã thương con? Con là ai mà Chúa đã yêu con? Tạ ơn Thiên Chúa Ba Ngôi, Chúa Cha tăng sinh muôn loài. Ơn Thiên Chúa Ngôi Con, cứu chuộc trần gian tội lỗi. Tạ ơn Thiên Chúa Ngôi Ba, thánh hoa tái sinh con người, tấm lòng con kính dâng lên muôn vàn cảm mến thành tâm. Thank you.
mang thánh giá. Ngài lê bước lên đỉnh núi xô, chịu đóng đinh cứu muôn tội nhân. Bước đường đời con lạc xa, kiếm tìm lợi danh phú hoa, mà quên đi thành dáng đau thương, bao roi đòn nhục hình thê lương. Cứu chuộc trần gian tội nhơ, dẫu đời còn bao thơ, chịu đau thương thân treo thanh giá, để minh chứng xuôi nguồn cứu đời. Ôi trái tim thanh ân dịu vời, Chúa là hạnh phúc bình an, tháng ngày Ngài luôn rộng ban, và bên con những lúc nguy nan, giữa cuộc đời đường trần miên man. Tình yêu Chúa bao dung và vị tha, để nhân ai yêu thương xóa tội lỗi, nhưng khi đời con ngập tràn tâm tối, thầm ra ấy năm xưa Ngài chịu treo, đôi can về tim ngất trong cô liêu. Chúa thương con nhiều, chết cho tình yêu, cứu độ chân gian. Khấn nguyện trở nên sạch trong hồn con đây bao nhiêu thốn thức, tội đời con đêm ngày lớn lớn, nay quyết tâm ăn năn trở về. Chúa là nguồn suối hồng ân, mở rộng vòng tay tự nhiên, dìu con qua muôn lối trong gai. Ôi lạy Ngài dù tình thương tha, tình yêu Chúa bao dung và vị tha, để nhân ai yêu thương xóa tội lỗi, nhưng khi đời con ngập tràn tâm tối, thầm ra năm xưa Ngài chịu treo, đôi can về tim ngất trong cô liêu. Chúa thương con nhiều, chết cho tình yêu, cứu độ chân gian. Tình yêu Chúa bao dung và vị tha, để nhân ai yêu thương xóa tội lỗi, tràn tâm tôi. Thầm ra ấy năm xưa Ngài chịu treo, đôi can về tim ngất trong cô liêu. Chúa thương con nhiều, chết cho tình yêu, cứu độ chân gian. Thầm ra ấy năm xưa Ngài chịu treo, đôi can về tim ngất trong cô thương con nhiều, chết cho tình yêu, cứu độ. Con xin kính chào quý cụ, quý ông bà cùng tất cả anh chị em. Giờ đây chúng ta chuẩn bị bước vào giờ khấn lòng thương xót ngày thứ nhất, cầu cho toàn thể nhân loại, nhất là những người tội lỗi. Và trong giờ khấn này chúng ta cũng khấn cho tất cả cộng đoàn chúng ta,
có một mùa chay thánh, đạo đức thánh thiện, thờ phượng Thiên Chúa và làm được nhiều việc lành. Cũng cầu nguyện cho các bệnh nhân, các cụ già cũng như là các tội nhân được ơn sám hối và cầu nguyện theo tất cả những ý cộng đoàn xin khấn ngày hôm nay. Kính mời cộng đoàn đứng. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thương thăm viếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân chan chứa, trao rồi cho đám ngôi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba đoái nghe lời con thiết tha, tình thương mến ấm u con ngày đêm, nhuần thâm sáng hồn tràn lan ơn thiêng. Lạy Chúa, Chúa là đấng trọn tốt trọn lành vô cùng, Chúa đã dựng nên con và cho con Chúa ra đời, chịu nạn chịu chết vì con, mà con đã cả lòng phản nghịch lỗi nghĩa cùng Chúa, thì con lo buồn đau đớn, cùng chê ghét mọi tội con trên hết mọi sự, con dốc lòng chưa cãi và nhờ ơn Chúa, thì con sẽ lánh xa dịp tội, cùng làm việc đền tội cho xứng. Amen. Lương thực của con là chính máu thịt của Chúa, đã vì tình yêu thương mà tự hiến thân trên thập hình. Như sông sâu biển rộng, như non cao núi thẳm, lương thực tình yêu nuôi dưỡng tâm linh. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha ca sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ con nợ chúng con. Xin Cha để chúng con xa chứa cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà cùng phúc là. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha phép tăng vô cùng, dựng nên trời đất. Tôi tin kính Đức Chúa Giêsu Kitô là Con một Đức Chúa Cha, cùng là Chúa chúng tôi, bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà người xuống thai, sinh bởi bà Maria đồng trinh, chịu nạn đời quan phong Siêu Phi La Tô, chịu đóng đanh trên cây thánh giá, chết và tăng sáng xuống ngục tổ tông, ngày thứ ba bởi trong kẻ chết mà sống lại, lên trời ngự bên hữu Đức Chúa Cha phép tăng vô cùng. Ngày sau bởi trời lại xuống, phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin có hội thánh hằng có ở khắp thế này, các thánh thông công, tôi tin phép tha tội, tôi tin xác loài người ngày sau sống lại,
tôi tin hằng sống vậy. Amen. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và mau linh hồn và thần tính của con dâng yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và mau linh hồn và thần tinh của con dâng yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và mau linh hồn và thần tinh của con dâng yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của cô
nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tinh của con dân yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tinh của con dân yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Kính lạy Mẫu và Nương đã tuôn trào từ thánh tâm Chúa Giêsu như tham buồn thương xót chúng con. Con tin thác vào Chúa. Kính lạy Mẫu và Nương đã tuôn trào từ thánh tâm Chúa Giêsu như tham buồn thương xót chúng con. Con tin thác vào Chúa. Kính lạy Mẫu và Nương đã tuôn trào từ thánh tâm Chúa Giêsu
như thác nguồn thương xót chúng con. Con tin thác vào Chúa. Ngày thứ nhất, cầu cho toàn thể nhân loại, nhất là người tội lỗi. Hôm nay, con hãy dâng lên ta toàn thể nhân loại, nhất là người tội lỗi. Hãy nhận chìm họ trong đại dương thương xót của ta. Bằng cách đó, con đã an ủi ta trong đắng cay do sự hư mất của linh hồn tội lỗi. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, bản tính Chúa là trắc ẩn, yêu thương và tha thứ. Xin Chúa đừng nhìn đến tội lỗi chúng con, nhưng hãy nhìn xem chúng con tín thác vào lòng nhân hậu vô cùng của Chúa. Xin hãy đón nhận hết thảy chúng con vào trái tim từ bi lân tuất của Chúa. Đừng bao giờ để chúng con lìa khỏi đó. Chúng con cầu xin nhân danh tình yêu kết hiệp Chúa, làm một cùng Chúa Cha và Chúa Thánh Thần. Lạy Cha hằng hữu, xin Cha ghé mắt xót thương toàn thể nhân loại, cách riêng các tội nhân khốn khổ. Họ đang ẩn mình trong trái tim từ bi vô cùng lân tuất của Chúa Giêsu. Vì cuộc tử nạn của Người, xin Cha tỏ bày tình thương của Cha cho chúng con, để chúng con ngợi khen quyền năng lòng thương xót của Cha đến muôn đời. Amen. Lạy Cha, đừng đầy lòng trắc ân, đừng duy nhân tôn lành, con chạy đến van xin lòng thương xót của Cha. Mặc dù tội lỗi con to lớn và sự xúc phạm thì quá nhiều, con vẫn tin thác vào lòng thương xót của Cha. Bởi vì Cha là đấng xót thương, từ xưa tới nay chưa từng nghe có người nào tin thác vào Cha mà bị thất vọng. Lạy Cha từ bi, chỉ mình Cha mới phán xét con. Cha không bao giờ từ chối khi con thông môi ăn năn, chạy tới lòng thương xót của Cha, nơi mà chưa một linh hồn nào bị từ chối. Mặc dù họ là một linh hồn vô cùng tội lỗi, lời Chúa Giêsu, con Cha đã bảo đảm với con rằng, thà rằng trời đất này biến ra không, nhưng lòng thương xót của ta luôn âm u một linh hồn tin thác. Lạy Chúa Giêsu là bạn tri kỷ của những trái tim lẻ loi cô độc. Chúa là thiên đàng, là đấng cứu rỗi, là sự an bình trong những giây phút buồn phiền. Giữa biển hoang mang nghi ngại, Chúa là ánh sáng chiếu soi bước đường con đi. Chúa là tất cả của một linh hồn cô độc. Chúa biết sự yêu mềm của chúng con, và giống như một danh y tốt, Chúa an ủi và chữa lành những đau đớn của chúng con. Amen. Lạy Chúa Giêsu, từ nay chúng con xin hoàn toàn tân hiến cho Chúa. Trong bàn tay từ ai Chúa, chúng con dâng hiến trọn vẹn quá khứ, hiện tại và tương lai của chúng con. Lạy Chúa Giêsu, từ nay xin Chúa hãy săn sóc, bảo vệ, chở che gia đình của chúng con. Xin giúp chúng con trở thành những người con ngoan hiền của Chúa và của Mẹ Maria dân thánh. Mẹ Chúa, qua diện mạo của Chúa đây, xin lòng thương xót của Chúa chiến thắng mọi thế lực ác thần trên thế gian. Xin cho những ai khi sùng kính lòng thương xót Chúa sẽ không bị hủy diệt. Xin lòng thương xót của Chúa trở thành niềm vui của họ ngay đời này, là niềm hy vọng trong lúc sinh thì, và là vinh quang của họ trong cuộc sống vĩnh hằng. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Này con là đá, trên viên đá này Cha xây giáo hội muôn đời kiên trung. Này con là đá, Satan sức hùng mưu ma vây vùng không làm chiến trung. Ta hãy nguyện xin cho đức giáo hội
xin giữa người tấm gương sinh lực và ban cho người nơi này hạnh phúc. Đừng giao người cho ác tâm quân thù, đừng giao người cho ác tâm quân thù. Chúng ta dâng lời cầu nguyện lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Chúa đã dùng sự khôn ngoan Chúa để bảo vệ vũ trụ. Xin nghe lời chúng con khẩn nguyện mà gìn giữ Đức Giáo Hoàng Phanxicô Chúa đã chọn, để nhờ sự dẫn dắt và nhờ công phúc đức tin của người, dân Chúa mỗi ngày được thêm đông số. Lạy Chúa Giêsu Thánh Thể, xin thương xót tất cả cộng đoàn chúng con, thương xót đến các cụ già, các bệnh nhân, các tội nhân, thương xót đến quý vị ân nhân của chúng con còn sống hoặc đã qua đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Đây nhiệm tin vô cùng cao quý, nào chúng ta phụng bái tôn thờ và dâu tinh ngàn xưa lưu ký, phải tin nhường nghi lễ mới đây. Ta hãy lấy đức tin bù lại, nếu giang hoàng không cảm thấy gì, dâng về Chúa Cha và con Chúa. Bánh có đủ mỗi mùi thơm ngon. Chúng ta dâng lời cầu nguyện lạy Chúa Giêsu, Chúa đã trối lại cho chúng con bí tích mình và máu Thánh Chúa, để chúng con đời đời tưởng nhớ Chúa đã chịu khổ hình thập giá và sống lại vinh quang. Xin cho chúng con biết một niềm sùng kính mến yêu bí tích kỳ diệu này, để luôn được nghiệm thấy ơn Chúa cứu chuộc chúng con, Chúa hàng sông và hiên tri muôn đời. Amen. Chúa phán hứa, con đã trông cậy Chúa
linh hồn con cậy vì lời hứa ấy. Vì đã trông cậy Chúa, nhưng kẻ làm dân đứng Chúa Trời, đêm ngày hãy trông cậy người cho liên. Vì người dân nhân lành hay thương vô cùng, sẽ tha hết mọi tội lỗi kẻ làm dân người thay thay. Lạy Chúa, xin ban cho các linh hồn được nghỉ ngơi đời đời và được sáng soi vô cùng. Lạy Chúa, xin cứu lấy các linh hồn cho khỏi tù và được nghỉ yên. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.